Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay món ngon mình nấu chia sẻ đến mọi người một nội dung tiếp theo. Đó là cá bò kho nghệ nén. Thì đây thật sự cũng là một món ăn rất ngon, phù hợp cho người lớn cũng như trẻ con. Quá trình theo dõi rất mong mọi người vui vẻ, đồng thời cứ mạnh tay ý kiến, trao đổi để cuộc gặp của chúng ta thêm thú vị nha. Xin cảm ơn mọi người. Bắt đầu thôi. Rồi trước tiên mọi người chuẩn bị nguyên liệu như là cá và một số nguyên liệu khác. Đối với cá thì hôm nay chúng ta sử dụng một con cá bò. Cá thì mọi người làm sạch, sau đó cắt lát, chú ý cắt lát vừa. Nếu cắt mỏng quá thì quá trình kho rất dễ bị nát. Bên cạnh đó thì một số nghệ tươi và mấy củ hành tím và một số nén. Sau khi chúng ta đã giã nhuyễn các nguyên liệu thì bây giờ chúng ta tiến hành ướp với cá. Thì bây giờ chúng ta cho hết số nghệ tươi vào, cùng với đó là ớt và nửa lượng hành tím. Số nén và hành còn lại chút nữa chúng ta phi cho thơm. Đối với ớt thì mọi người thích cay thì có thể bỏ thêm. Sau khi đã đầy đủ nguyên liệu, chúng ta tiếp tục nêm với một số gia vị. Đầu tiên là một muỗng đường. Tiếp theo là nửa muỗng muối, một muỗng hạt nêm, một muỗng mì chính, nửa muỗng tiêu, và sau đó là 2 muỗng nước mắm. Như vậy là vừa. Tuy nhiên mọi người sợ mặn thì chúng ta có thể nêm ít hơn, để quá trình nấu có thể là nêm thêm cho vừa miệng nhé. Sau khi đã đầy đủ, chúng ta trộn đều và để tầm 5 đến 7 phút là chúng ta nấu cũng được rồi. Rồi như vậy là ok. Bây giờ chúng ta bắt đầu nấu thôi. Đầu tiên mọi người bắt chảo lên cho nóng. Khi chảo đã nóng, chúng ta cho dầu vào. Các món ăn mình chia sẻ hay có sử dụng nén, mọi người cũng hiểu. Thật sự là nén là một trong nguyên liệu rất tốt cho sức khỏe. Bên cạnh đó mọi người nếu như không ưa vị nén thì chúng ta có thể phi qua là chỉ còn mùi thơm thôi. Còn cái mùi hăng đặc trưng của nén nó sẽ giảm rất nhiều nhé. Rồi như vậy thì chúng ta phi cơ bản đã thơm. Khi đã thơm thì mọi người xếp cá vào. Lúc này đối với cá bò lúc này thì chúng ta nên cố gắng là xếp vào đồng thời là lật sang mặt bên kia cho nó đều và nó ngấm. Vì đặc trưng cá này nếu như mọi người để chín thì chúng ta đã rất khó lật sẽ nát. Nhìn lát cá thì đẹp, nhưng nếu kho không khéo thì trở thành một xôn cá ruộng. Ăn thì không sao, nhưng nhìn thì không đẹp mắt, đúng không ạ? Sau khi trải đều trên mặt chảo và một lát thì chúng ta có thể lật sang mặt kia để cho nó xém dầu vào, cho nó khử cái mùi tanh của cá. Đối với cá bò ngày xưa thì người ta ít ăn, nhưng bây giờ nó thuộc dạng đặc sản, thường là xuất khẩu nước ngoài. Rồi sau khi cơ bản đã xếp đều thì mọi người đổ luôn số gia vị vào và rải đều trên mặt cá. Sau đó thì chúng ta cũng để cho cái nước dầu cũng như nước gia vị nó sôi trở lại để nhằm cho cá nó thấm sơ và cái gia vị đó chín sơ qua với dầu. Đấy, mọi người bây giờ nhìn đã sôi trở lại rồi. Thì chúng ta để một lát, sau đó thì chúng ta cho nước vào. Nước thì mọi người nên đổ nước sôi nhé.
để thứ nhất là chúng ta nấu cho tiện, thứ hai nữa cũng không tạo cái mùi tanh. Chú ý chúng ta đổ nước. Đối với cá này thì chúng ta nên đổ nước cho lúc nhé, vì quá trình chúng ta lật khó, chúng ta trở không được, nên chúng ta đổ phải cho lúc. Và cái đặc điểm nữa thì đầu tiên kho cá này thì lúc đầu mọi người khi đã nước sôi, khi đã đậy nắp lại, chúng ta nên để lửa thật nhỏ để cho nó ngấm lần gia vị vào đều trong cá. Vì nếu chúng ta để lửa quá lớn thì nước sẽ nhanh cạn, thì nó chưa kịp ngấm. Rồi như vậy sau khi chúng ta đã cho đầy nước thì mọi người sữa cá cho ngập đều. Đồng thời chúng ta cho lửa lớn trở lại để nhằm nhanh sôi cá. Tuy nhiên quá trình khi nước đã sôi và chúng ta dùng nắp đậy thì mọi người cho lửa thật nhỏ, như lúc nãy mình cũng đã nói. Rồi bây giờ nước cơ bản sôi thì chúng ta có thể sữa cá làm sao cho nó ngập đều và dùng nắp đậy lại, đồng thời bật lửa thật nhỏ để riêu cho nó đều cả lá cá nhé. Thì quá trình này mọi người cũng theo dõi đến một lúc nước cơ bản cạn thì chúng ta bắt đầu kiểm tra. Đó, bây giờ thì cơ bản nước cũng đã rẹt xuống. Thì lúc này chúng ta có thể xem sữa cá cũng như lật nhẹ nếu như lật được. Còn không chúng ta vẫn không quan trọng nhé, vì cơ bản cũng đã thấm đều rồi. Rồi cơ bản như vậy cũng đã được rồi. Bây giờ chúng ta đậy nắp và tiếp tục kho thêm một thời gian ngắn nữa là nước sệt lại là ok. Thật sự cá bò kho với nghĩa nén rất thơm ngon, mọi người cứ thử sẽ biết. Đặc biệt đối với người già cũng như trẻ con thì ăn rất phù hợp, vì bản thân cá này cũng không có xương. Rồi như vậy thì cá cũng đã rẹt nước, còn lượng ít nước sệt ở dưới đáy nồi, như vậy là rất ok rồi. Bây giờ chúng ta tiếp tục có thể là rắc một ít tiêu hoặc thêm một chút. Mọi người nhìn cá trông rất đẹp mắt và thực sự là rất thơm, mùi nén và mùi nghệ bay lên thì ngất trời đấy. Lúc này chúng ta có thể là rắc một ít tiêu và để một chút rau để đẹp mắt và kích thích ngon miệng nhé. Bây giờ thì chúng ta có thể múc ra đĩa và thưởng thức. Tuy nhiên đối với cá này thì mọi người múc phải cẩn thận, giống như lúc đầu mình nói. Tuy nó nát thì vẫn ăn, nhưng dù sao nó cũng không đẹp mắt nhé. Rồi bây giờ cơ bản cũng đã hoàn chỉnh. Mời mọi người, đây mọi người nhìn này, thật sự là rất đẹp mắt và rất thơm ngon. Mọi người hãy cứ thử kho như thế này sẽ cảm nhận được sự ngon miệng, đặc biệt với người già và trẻ con cũng rất phù hợp. Chúc cả nhà ngon miệng.